Je vous annonce qu'on a déjà des audios, des vrais podcasts sur la plateforme Spotify. Mình xin thông báo với các bạn là đã có những cái bản podcast audio ở trên Spotify. Vous pouvez nous trouver avec le mot-clé podcast tiếng Pháp. Các bạn có thể tìm thấy Vitiu Rouge với từ khóa podcast tiếng Pháp. Bonne écoute. Merci. Và chúc các bạn tìm được nhiều điều bổ ích từ kênh podcast của Vitiu Rouge. Xin cảm ơn các bạn. Merci. Thank you. Bonjour ou bonsoir à tous mes amis dans 4 coins du monde. Bienvenue à notre chaîne podcast de Vitiu Rouge. Xin chào các bạn đến từ khắp mọi nơi trên đất nước Việt Nam hoặc là trên toàn thế giới. Chào mừng các bạn đến với kênh podcast của Vitiu Rouge. Nếu các bạn đang có nhu cầu học tiếng Pháp thì đây chính là kênh podcast dành cho các bạn. Ici, on a des leçons surtout pour la prononciation française. Ở đây chúng ta có những bài học đầu tiên trong việc tiếp xúc với tiếng Pháp, đó chính là các bài học về việc phát âm. Et n'oubliez pas de consulter notre site web www.vitirouge.com ou notre blog de français bouzbiz.com. Các bạn có thể tra cứu website www.vitirouge.com hoặc là xem theo dõi kênh blog bouzbiz.com. Grâce à des exercices dans les épisodes précédents et maintenant, je vous laisse quelques secondes ou quelques minutes à détacher ces mots. Vous pouvez recopier dans votre brouillon, vous pouvez surligner des sons et vous pouvez analyser des mots pour trouver la façon de prononcer correcte. Et ensuite, on va vérifier ensemble. Nhờ các cái tập trước thì chúng ta đã biết một số các cái mô típ bài tập cho phần phát âm. Thế thì bây giờ, thay vì mình đọc trước cho các bạn thì bây giờ mình sẽ để thời gian cho các bạn ghi chú các cái từ này ra. Và các bạn có thể phân tích, gạch chân hay là highlight, tô màu hay là đánh dấu, tách từ để các bạn tìm ra được cái cách phát âm các cái từ này cho đúng. Và các bạn thử đọc hết tất cả các cái từ đó lên. Sau đó việc của mình sẽ làm cho các bạn cái bài giải phía sau. Tức là bây giờ các bạn có thể tự động, tự thử bằng các cái kiến thức. Các bạn có thể tự kiểm tra xem thử là mình đã nắm được bao nhiêu % bài học. Rồi sau đó hết thời gian thì mình sẽ quay lại để cho các bạn cái bài giải, để các bạn kiểm tra được các từ này lần lượt đọc như thế nào. Sous, tourner, choucroute, route ou rouge, bouche, amour, piano, boulevard, Saoul, Kaboul, Nord, Moselle, Benoît, éloigné, ratatouille, Chambord, grenouille, élodie, héros, nos jours, Paul, tous les jours, lourd, course, cours, courtoisie, aborder, gros, grosse, haut, haute, Osman, Caroline. C'est le corrigé de cette liste. Đó là phần đáp án của cả cái danh sách này, của cả cái list từ này. Alors maintenant, je vais lire plus lentement et ensuite je vais vous faire quelques explications pour les sons particuliers. Bây giờ mình sẽ đọc lại cho các bạn một lần nữa chậm hơn để các bạn có thể theo kịp. Và sau đó nếu như các cái từ nào mà các bạn bị sai thì các bạn có thể tự đánh dấu lại, ghi chú ra để mình về sau xem thử là tại sao cái từ này mình bị sai. Sous, tourner, choucroute, route, ou, rouge, bouche, amour, piano, boulevard,
boulevard, Saoul, Kaboul, Nord, Moselle, Benoît, éloigné, ratatouille, Chambord, grenouille, Élodie, héros, nos jours, Paul, tous les jours, lourd, course, cours, cours, courtoisie, aborder, gros, grosse, haute, Osman, Caroline. Đầu tiên mình lấy cho các bạn ví dụ trường hợp giải thích của từ mà mình có viết hoa ở đây, đó là tên riêng. Tên riêng thì các bạn lưu ý là tùy vào cái tên đó xuất phát từ cái nguồn gốc nào. Nên thành ra đôi khi chúng ta sẽ thấy là cái cách đọc của nó sẽ không giống như cái quy ước, thậm chí là cái cách viết chúng ta cũng sẽ thấy là nó lạ hơn so với lại cái nguyên tắc các cái tên mà tiếng Pháp thuần túy. Các bạn tưởng tượng là nếu bây giờ tôi tên Trang mà tôi đi sang Pháp, tôi vẫn giữ lại cái tên đó, thì như vậy cái tên của mình sẽ được người Pháp đọc là Trang hoặc là Trang. Như vậy thì cái tên đó nó sẽ bị biến tướng đi về mặt ở ngữ âm. Và như vậy thì nếu như các bạn tưởng tượng là nếu một cái người Việt sống ở Pháp, lấy quốc tịch Pháp, tôi trở thành người Pháp rồi, trên giấy tờ, trên các cái nghiên cứu, luận văn, tất cả các bài báo tôi đều giữ tên nguyên gốc của tôi, thì như vậy cái tên đó hoàn toàn không giống tên tiếng Pháp. Và như vậy cũng tương tự như là những cái trường hợp như người ta là tên Maroc, Iran, Iraq, hoặc là các cái nước châu Phi, châu Mỹ, hoặc là các cái nước châu Âu khác. Thế thì các cái tên đó nó đều giữ các cái dấu vết của ngôn ngữ gốc. Ở đây chúng ta có nè, Saoul, Saoul, Oul, Saoul, Kaboul, Nord, Moselle, Benoît. Có cái dấu mũ đó, nhưng mà chữ Y và chữ Y có dấu mũ thì nó không khác biệt gì cả. Người Pháp đang cố gắng là bỏ luôn cái dấu mũ này đi, nhưng hiện tại thì tùy vào một cái tên hay là tùy vào một số các cái đặc điểm, những cái gì mà là truyền thống rồi thì nói chung là nó sẽ phải cần thời gian rất là lâu mới có thể thay đổi được hoàn toàn được. Benoît, Ratatouille. Ratatouille là tên trong bộ phim hoạt hình nổi tiếng á, mà mình nghĩ chắc là có rất nhiều bạn đã xem rồi. Ratatouille. Chambord. Chambord là một lâu đài ở Pháp rất lớn. Chambord. Élodie. Élodie là tên của con gái. Paul. Paul là tên của con trai. Osman. Osman, bá tước người đã cải tạo xây dựng lại Paris. Osman, bá tước Osman. Caroline. Caroline, tên con gái. Caroline. Mình lặp lại cho các bạn một số các cái tên riêng một lần nữa. Saoul, Kaboul, Saoul, Kaboul, Moselle, Benoît, Ratatouille, Chambord, Élodie, Paul, Osman, Caroline. Tiếp theo là những cái từ mà chúng ta có đánh dấu sao ở đây. Các cái từ đánh dấu sao ở đây các bạn nhìn kỹ vào thì các bạn sẽ thấy là nó có âm R xuất hiện. Và âm R này đứng sau âm O hoặc âm U. Thành ra nó sẽ khi thay đổi cái khẩu hình miệng của chúng ta một chút. Tourner, amour, nord, rồi chambord, jour, tous les jours, lourd, course, cours, courtoisie, aborder. Một số các cái trường hợp là từ đằng trước và từ đằng sau các bạn thấy là nó bị thay đổi cách đọc khi mà nó là một chữ S hay hai chữ S, một chữ T hay chữ T có ơ, và nó tạo ra những cái tác động thay đổi. Như ở hai dòng cuối cùng các bạn thấy cours, courtoisie. Như ở ba dòng cuối cùng chúng ta có thể thấy là course, cours, đó là dòng thứ ba gần cuối. Cours, courtoisie, gros, grosse, dòng áp cuối, và haute, trước hai chữ Osman và chữ Caroline. Bài tập tiếp theo mà chúng ta có đây là bài tập đọc câu. Thế thì các bạn cùng nhìn vào và các bạn tự phân tích chính tả, tự phân tích âm trước, và các bạn thử đọc các cái câu này trước. Sau đó mình sẽ phân tích cho các bạn lần lượt là chỗ này chúng ta cần phải làm gì. Alors je vous laisse quelques minutes à réfléchir comment on peut lire ces phrases. Như vậy mình sẽ để cho các bạn tự phân tích trước. Bởi vì đến đây, sau khi chúng ta đã học được khoảng 1 tháng thì bắt đầu chúng ta đã có một số các cái cơ sở để có thể phân tích từ rồi. Chúng ta không học theo kiểu là có người đọc thì mình mới đọc theo được. Bây giờ mình có thể tự phân tích và đi tìm hiểu xem tự là trong trường hợp nào mình đọc đúng thì ok, và trường hợp nào mình đọc sai thì mình rút kinh nghiệm, đọc sai xem nhớ, và làm như vậy thì nó sẽ tốt hơn cho các bạn.
N'oubliez pas de faire des analyses sur le brouillon, parce que ça, c'est plus essentiel, c'est plus nécessaire du fait de parler la phrase. Ở đây mình khuyến khích các bạn là nên nháp, nên tự phân tích ra trước trên giấy. Vì cái việc đó nó sẽ rất cần thiết. Cái việc đó nó sẽ giúp cho các bạn là tư duy trong cái lúc phát âm nhiều hơn, ghi chú thích và nhận ra được các cái điểm khác biệt. Còn về việc là nếu mà chúng ta chỉ đọc thôi và nhìn thì một vài bữa nữa chúng ta có thể quên. Như vậy thì có thứ nó sẽ đi vào rồi đi ra. Tức là đầu óc chúng ta tay này qua tay kia thì nó sẽ bị hao hụt đi mất. Donc maintenant, je vais vous donner la correction. Mais ici, tout d'abord, on doit faire les attentions sur la formation d'une phrase. Bây giờ mình sẽ cho các bạn cái phần giải đáp. Nhưng trước hết, để đọc câu thì các bạn thấy là một từ thì nó dễ, nhưng mà đối với lại một câu thì bắt đầu nó có vấn đề. Trước mình cũng có nói với các bạn trong một tập là để làm thế nào để nói tiếng Pháp mà không bị hụt hơi. Và trong trường hợp đó chúng ta phân tích về việc là lên xuống trong câu nè, ngắt nghỉ câu nè. Nhưng mà chúng ta chưa có cơ sở để phân tích, tức là tách câu ở chỗ nào, nghỉ ở chỗ nào thì nó đúng, và nghỉ ở chỗ nào thì nó tạo ra những cái âm thanh vô nghĩa, và nghỉ ở chỗ nào thì nó sẽ có tác động hỗ trợ cho cái việc người nghe hiểu, và còn chỗ nào tách ở chỗ nào thì nó sẽ trở thành những cái âm tiết vô nghĩa. Je vais vous citer un exemple en vietnamien, comme ça vous pouvez faire des relations avec la prononciation française. Bây giờ mình sẽ lấy cho các bạn một ví dụ từ tiếng Việt trước đi, rồi từ đó chúng ta sẽ nhận ra vấn đề nhanh ngay thôi. Bộ Văn hóa Thông tin Truyền thông, đó là một cụm từ trong tiếng Việt và chúng ta phải nói hết cái cụm đó, Bộ Văn hóa Thông tin Truyền thông. Nhưng bây giờ nếu như mình nói cho các bạn là Bộ Văn hóa Truyền thông, như vậy chúng ta sẽ không hiểu được, đúng không? Bộ Văn hóa Truyền thông tin, như vậy cái cách hiểu tạo ra nghĩa khác biệt rồi. Hay là Bộ Văn hóa Truyền thông, chúng ta có thể tách ra và hiểu mà. Bộ Văn hóa Truyền thông tức là biến tướng thành hình thức truyền thông, như vậy biến từ môn văn thành môn truyền thông. Như vậy tách từ ra, tách từ không đúng, nó sẽ tạo ra những cái nghĩa khác biệt liền. Có trường hợp thì nó sẽ tạo ra những cái nghĩa buồn cười, nhưng mà đa số trong các trường hợp chúng ta cũng sẽ thấy là nhận ra một điều rằng tách từ không đúng thì nó sẽ tạo ra những cái nghĩa sai lệch. Có thể nghiêm túc, có thể gây cười, có thể không gây cười, nhưng tất cả các trường hợp đó đều đi vào một cái vấn đề chung là không hiểu được ngay lập tức cái nghĩa chính xác của câu đó là gì, cái nghĩa nó sẽ bị biến tướng đi. Je vous donne quelques conseils pour vous aider parce que vous êtes débutant. Donc il faut avoir le temps pour faire la grammaire, pour faire la conjugaison, pour retenir la fonction grammaticale de chaque mot dans la phrase. Ở đây vì các bạn là người mới học, thế nên là có những cái chỗ mà các bạn cần phải để ý từ từ, thì sau đó chúng ta kết hợp từ việc kiến thức ngữ pháp này để chúng ta nhận định được là chức năng ngữ pháp của các cái từ này. Đâu là động từ, đâu là chủ ngữ nè, đâu là hết một ý, đâu là sang một ý mới nè. Mỗi cái từ loại thì nó có một chức năng và nó sẽ đi kèm được với các cái từ nào. Ce sont des idées pour vous aider à détacher la phrase, mais sans des connaissances grammaticales, on n'arrive pas à bien distinguer les parties de la phrase. Nếu như mà không có kiến thức ngữ pháp thì thực sự là cái việc tách câu này sẽ rất khó cho các bạn. Ở đây mình sẽ chỉ cho các bạn một số các cái dấu hiệu bên ngoài, một số các cái dấu hiệu giúp các bạn nhìn nhanh. Nhưng không phải lúc nào chúng ta cũng dùng cái hình thức đó được. Hay là nếu như các bạn áp dụng một cách máy móc quá thì cũng có những trường hợp các bạn vẫn không thể nào làm được cho việc là cái câu nó trở nên dễ hiểu được. Alors tout d'abord, on va observer la phrase. Ici, il y a des virgules. Ça c'est la première chose. Ensuite, vous allez voir des mots, on va répéter beaucoup de fois quand on parle des nombres, des chiffres. Ensuite, mais, dans, de, à.
Có một số từ các bạn để ý khi các bạn đọc nhiều câu rồi, các bạn sẽ bắt đầu nhìn thấy nó được xuất hiện rất nhiều. Ở đây những cái từ như là mais, de, donc, hay là các cái số đếm như un, une, deux, trois. Rồi một số các cái động từ mà chúng ta đã bắt đầu làm quen được với nó rồi, như là động từ nhóm 1 nè, động từ être nè, động từ faire nè. Vậy thì bây giờ việc của chúng ta là tách, thì đầu tiên chúng ta sẽ tách từ dấu phẩy. Sau đó chúng ta để ý xem thử là đâu là động từ thì chúng ta cắt ngang giữa chủ ngữ và vị ngữ, tức là chủ từ, rồi chúng ta tách ra. Hoặc là có một số các cái từ mà được lặp đi lặp lại nhiều, nếu các bạn để ý thì các bạn sẽ thấy như là de, donc, mais, à, thì những cái chỗ đó cũng sẽ là dấu hiệu để cho chúng ta biết là chúng ta sẽ tách từ cái đằng trước đó, tức là bắt đầu từ cái chữ đó, các cái chữ mà chúng ta hay gặp, trở đi tiếp theo nó sẽ là một cái vế mới. Alors ici je vais vous faire l'illustration avec le montant et la descente pour chaque phrase. Ở đây các bạn có thể quan sát việc là mình đã tách cho các bạn các cái câu ra như thế này. Và lưu ý khi đọc câu thì chúng ta sẽ là lên, xuống, và khi hết câu thì xuống. Câu này không phải là câu hỏi, nên chúng ta hết câu thì chúng ta phải xuống để cho người ta biết là tôi trượt cầu trượt xong rồi, tôi đến đây là tôi hết rồi, tôi dừng rồi, để cho người ta biết là bây giờ đến lượt tôi nói. Như vậy cái việc là khi các bạn đi đọc một câu mà các bạn xuống, hạ giọng xuống thì mới là dấu hiệu để thông báo cho người ta là hết câu rồi. Chứ nếu các bạn cứ vẫn còn chới ở trên cao thì như vậy người ta vẫn phải để cho các bạn nói. Selon moi, il faut faire un gâteau. Selon moi, il faut faire un gâteau. Các bạn thấy nó đi xuống từ từ đúng không? Selon moi, selon moi, selon moi, il faut faire un gâteau. Như vậy từ cuối cùng là từ gâteau, các bạn sẽ thấy nó đi xuống. Selon moi, il faut faire un gâteau. D'après Thibaut, le mot est mauvais. D'après Thibaut, le mot est mauvais. Như vậy các bạn cũng có thể dùng hình thức là đi ngang rồi đi xuống. D'après Thibaut, le mot est mauvais. D'après Thibaut, le mot est mauvais. Un problème est normal. Un problème est normal, mais beaucoup de problèmes ne sont plus normaux. Un problème est normal, mais beaucoup de problèmes ne sont plus normaux. Câu này bởi vì các bạn thấy là có chữ problem lặp lại. Thứ ra nghĩa của câu này là gì? Một vấn đề thì nó bình thường, nhưng mà quá nhiều vấn đề thì lại không bình thường nữa. Như vậy cấu trúc câu nó bị lặp lại, nó tách thành hai ý rõ rệt. Như vậy ý đầu tiên thì chúng ta có thể lên, và như vậy thành ra là un problème est normal, mais beaucoup de problèmes ne sont plus normaux. Như vậy các bạn để ý vào việc là lên xuống cho nó hợp lý. Un problème est normal, mais beaucoup de problèmes ne sont plus normaux. Ở đây câu này khi mình đọc cho các bạn, mình không thể nào đọc chậm được. Đọc chậm quá nó tạo thành các cái âm tiết rời rạc, thì chúng ta rất khó để định hình được là cái ngữ điệu nó như thế nào. Nhưng mà bây giờ chúng ta đọc chậm lại hơn một chút là un problème est normal, mais beaucoup de problèmes ne sont plus normaux. Đi xuống. Un problème est normal, mais beaucoup de problèmes ne sont plus normaux. Parce que c'est une vidéo, donc c'est très facile de faire la pause. Et vous essayez de relire la phrase beaucoup de fois pour avoir le son, pour avoir la pratique. Et ensuite, vous pouvez continuer. Ở đây là một cái video mà, thế nên các bạn hoàn toàn có thể dừng lại bất kỳ lúc nào. Và nếu như các bạn chưa đọc được thì các bạn dừng lại và các bạn lặp lại, tự mình lặp lại cái câu đó nhiều lần để các bạn nắm được cách đọc. Sau đó các bạn bấm play tiếp tục và chúng ta lại học tiếp. Donc ici, je ne fais plus trop de pauses. Comme ça, si c'est comme dans une séance normale. Donc c'est un peu ennuyeux pour certains qui n'a juste seulement l'idée de l'écoute pour retenir dans la globalité des connaissances.
Có những bạn thì là vì việc là các bạn xem lại các cái clip phát âm, bởi việc là hệ thống hóa phần ngữ âm cho mình, tức là những cái bạn học lâu rồi, cũng có những cái bạn vừa mới học. Thế nên trong trường hợp này, nếu như các bạn là người mới học thì các bạn đừng theo cái mạch nhịp của cái video từ trong vòng 30 phút. Thường thì một cái giờ học phát âm nó phải kéo dài từ 1 tiếng cho tới 1 tiếng rưỡi cho tới 2 tiếng. Như vậy thì nó mới là làm được trọn vẹn một cái tập như thế này. Chứ còn mà bình thường, ví dụ như chúng ta có thể bỏ từ 15 phút đến 20 phút để đọc cho ra được một câu là chuyện rất bình thường. Hoặc thậm chí là có một buổi, trong một buổi phát âm, nhiều khi các bạn chỉ đọc được một âm tiết là chuyện rất bình thường. Thế nên các bạn đừng nghĩ là cái video này bây giờ mình sẽ phải, trong cái video này mình sẽ phải bật từ đầu đến cuối và mình không được dừng lại, rồi mình phải đọc theo đúng cái nhịp độ như thế ngay từ lần đầu tiên. Donc ça c'est impossible pour le débutant. Il faut retenir cette idée avant de commencer la leçon. Như vậy rõ ràng cái việc mà các bạn nhìn vào bây giờ từ vựng của mình chỉ mới được một vài từ, mình còn chưa nhận diện được là danh từ, động từ, tính từ ra làm sao. Bây giờ bắt mình đọc nguyên cả một cái câu này, làm sao để đọc được mà cái câu đó lưu loát và trôi chảy ngay lần đầu tiên được. Thế nên thành ra các bạn có thể tự chủ động bấm dừng lại và suy nghĩ, hay là tự điều chỉnh, hay tự phân tích lại, hoặc là thậm chí có thể tua lại để nghe nhiều lần những cái giải thích phía trước. Voilà. Donc je continue. Un problème est normal, mais beaucoup de problèmes ne sont plus normaux. Tiếp theo này, câu cuối cùng. Arthur Rimbaud parle toujours de l'amour fou dans ses poèmes. Arthur Rimbaud parle toujours de l'amour fou dans ses poèmes. Arthur Rimbaud là một nhà thơ. Các bạn có thể đọc thử thơ của Arthur Rimbaud nếu tò mò. Arthur Rimbaud parle toujours de l'amour fou dans ses poèmes. Khi mà các bạn đọc vào một câu thì các bạn còn để ý một trường hợp nữa là không phải lúc nào chúng ta cũng nghe được như là chúng ta đọc chậm. Việc đọc chậm và việc đọc nhanh nó sẽ khác nhau rất là nhiều. Bởi vì việc đọc, chẳng hạn như chúng ta đọc là amour fou, de l'amour fou. Như vậy khi đọc chậm thì chúng ta sẽ thấy là âm R ra được rất là rõ. Nhưng bây giờ khi mà đọc nhanh thì người ta đọc là de l'amour fou. Không có ai đọc l'amour fou. Không, mà chúng ta bỏ luôn âm R đó. De l'amour fou. L'amour fou. Une erreur de beaucoup de... La plupart des élèves vietnamiens, c'est-à-dire quand il écoute, il ne retient pas l'apparition de tel ou tel son et ensuite il répète. Mais quand il répète lentement et quand il fait lentement la phrase, ça devient des erreurs. Các bạn để ý nào, khi đọc chậm lại thì chúng ta phải kéo các cái âm nó rõ rệt ra. Có rất là nhiều bạn, đặc biệt người Việt mình nghe người ta đọc nhanh. Tại vì người ta đọc nhanh thì người ta bỏ mất các cái âm cuối. Vì khi đọc nhanh không thể làm như vậy được. Cái việc đó các bạn tưởng tượng là chạy mà cứ chạy nhanh mà bây giờ trên đường toàn là đá thì cứ bị vấp lại hoặc là chạy rồi cứ trượt. Như vậy thì sẽ không có đọc nhanh được. Như vậy khi người ta đọc nhanh thì người ta có xu hướng là nuốt một số các cái âm đi. Nhưng mà từ cái nhanh đó chuyển thành cái chậm lại thì từ các cái âm tiết nó lại sẽ phải quay lại rõ ràng ra. Nếu như người ta đọc chậm lại thì nó phải là amour, poème. Không phải là poème. Đó là khi người ta đọc chậm lại. Thành ra ví dụ như khi các bạn nghe một cái bài nghe nó nhanh và các bạn tua lại chậm, thì cái việc là các bạn chỉnh cái tốc độ trong các cái bài nghe đó, các bạn hiểu là khi người ta đọc nhanh và khi người ta đọc chậm, nó tạo ra hai cái trường hợp là người ta không trượt âm nữa, người ta không kéo các cái âm ra nữa. Như vậy mình không nghe được rõ ràng, trong trường hợp đó không nghe được. Nhưng nếu như người ta đọc chậm lại, người ta sẽ phải đọc nó ra. Và khi các bạn học thì các bạn đọc chậm và các bạn đọc theo cách của người đọc nhanh, thì như vậy nó không phải là một cái logic hợp lý. Như vậy khi đọc chậm thì các bạn đọc đúng, rõ âm. Và khi đọc nhanh, khi mà mình hình dung ra được là trong trường hợp này mình hiểu là khi người ta đọc nhanh thì người ta sẽ nuốt một số âm để cho cái từ nó gọn lại và người ta có thể lướt cái lưỡi đi được. Comme ça. En faire depuis le début à la fin et beaucoup d'efforts. Bây giờ mình sẽ thử đọc lại cái bài này nhiều lần. Selon moi, il faut faire un gâteau. D'après Thibault, le mot est mauvais. Un problème est normal, mais beaucoup de problèmes ne sont plus normaux. Arthur Rimbaud parle toujours de l'amour fou dans ses poèmes.
Encore une fois, lặp lại một lần nữa. Selon moi, il faut faire un gâteau. D'après Thibaut, le mot est mauvais. Un problème est normal, mais beaucoup de problèmes ne sont plus normaux. Arthur Rimbaud parle toujours de l'amour fou dans ses poèmes. Donc je vais faire clairement pour certaines pauses. Je vais faire clairement des sons. Đối với trường hợp là khi mà đọc chậm lại và ở những cái chỗ ngắt câu thì các bạn nghe được các cái âm tiết cuối cùng rất rõ ràng. Nhưng nếu như mình đọc nhanh hơn thì có những chỗ các bạn sẽ không nghe cái âm cuối nữa. Selon moi, il faut faire un gâteau. D'après Thibaut, le mot est mauvais. Un problème est normal, mais beaucoup de problèmes ne sont plus normaux. Arthur Rimbaud parle toujours de l'amour fou dans ses poèmes. Encore plus vite, nếu như chúng ta đọc nhanh hơn nữa thì chúng ta sẽ nghe nó như thế nào. Selon moi, il faut faire un gâteau. D'après Thibaut, le mot est mauvais. Un problème est normal, mais beaucoup de problèmes ne sont plus normaux. Arthur Rimbaud parle toujours de l'amour fou dans ses poèmes. Encore une fois, mình lặp lại cho các bạn một lần nữa mà nó nhanh nhé. Selon moi, il faut faire un gâteau. D'après Thibaut, le mot est mauvais. Un problème est normal, mais beaucoup de problèmes ne sont plus normaux. Arthur Rimbaud parle toujours de l'amour fou dans ses poèmes. On vient de finir la leçon. Bon. À vous abonner à notre chaîne si vous trouvez que les leçons sont nécessaires pour vous et vous attendez les épisodes suivants. Các bạn có thể đăng ký kênh nếu các bạn thấy các bài học hữu ích và các bạn đang chờ đợi có các cái tập tiếp theo. Et je vous souhaite bon week-end, bonne journée et à la prochaine fois. Au revoir, bye bye. Mình chúc các bạn có một cuối tuần hoặc là một ngày thật là vui vẻ và chúng ta sẽ gặp lại nhau trong các tập tiếp theo. Au revoir, bye bye.